Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến kênh của mình và mình là BTN chế. Thì ở video này mình sẽ đi làm một chiếc máy cắt xốp mini cầm tay dùng pin 3,7V đơn giản. Nếu các bạn thấy thế like và đăng ký được ủng hộ mình nhé. Thì giờ mình bắt đầu làm nhé.
Vậy là mình đã làm xong chiếc máy cắt xúc này rồi. Đây trên là chiếc máy cắt xúc. Mình sử dụng cục sạc này. Mình cắm vào ổ điện. Đấy, thì khi sáng nó sẽ lên đèn đỏ, có nghĩa pin này đang bị hết pin, và giờ mình sẽ đợi cho nó đầy pin nhá. Vậy là mình đã sạc xong rồi. Đây nó lên đèn xanh, tức có nghĩa pin đã đầy. Và giờ mình sẽ test thử cho bạn xem nhé. Mình thử những cái shop này, và giờ mình sẽ cắt cho các bạn xem. Mình bấm công tắc. Đấy các bạn thấy không? Vậy là mình đã chế xong chiếc máy cắt xúc này rồi. Nếu các bạn thấy hay hãy cho mình một like và một đăng ký, một comment để ủng hộ nhé. Kênh BTN chế chúc bạn thành công.